Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh của Leslie. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn một số những cái thông tin cực kỳ nóng hổi, nóng cả nghĩa đen lẫn nghĩa bóng về cuộc sống ở Canada gần đây. Thì vào cuối tuần này, cuối tháng 6 đầu tháng 7 đã xảy ra rất là nhiều chuyện ở Canada. Một trong số đó những cái tin tức mà nóng hổi nhất là đã có một cái đợt nóng kỷ lục xảy ra ở đây, và ở cái tỉnh bang BC. Bản thân mình là mình đang sống ở tỉnh bang BC và mình sống trên đảo mà mình còn không chịu được cái sức nóng ở đây, thì những người mà ở mainland nó không thể nào mà chịu được. Các bạn thử tưởng tượng ở Việt Nam nó nóng mà kiểu như là nó có độ ẩm nên là nó đỡ. Mình làm quen, cái cơ thể mình nó quen với lại cái nhiệt độ. Còn ở bên này đợt vừa rồi nắng nóng một cách kỷ lục. Trên thông báo, trên cái weather forecast dự báo thời tiết là nó chỉ ghi là feel nóng, ví dụ là nó ghi là temperature, nhiệt độ là 30 độ C, nhưng mà feel like tức là cảm giác như là nó là 35 độ, và lúc ngày nào cũng như vậy. Thậm chí có đợt mà nó lên tới 39 độ và feel like 45 degree, tức là cảm giác của mình nó nóng cỡ 45 độ. May mắn chỗ bên mình đó là mình sống ở trên đảo và xung quanh bao quanh là biển, nên là một phần nào đó nó cũng giúp cho cái không khí và cảm giác ở đây nó đỡ hơn là so với những người ở mainland. Những người ở mainland là những cái người mà người ta không sống trên đảo, người ta sống ở đất liền bình thường á. Thì những người ở bên đó nó vừa nóng mà nó vừa hanh, nó vừa khô. Thì đã có một cái vụ cháy rừng xảy ra ở một cái town gọi là Lytton, một cái village nhỏ của bang BC. Nó nằm ở phía bên đông của BC. 3 ngày liên tiếp ở đó là nhiệt độ nó tăng từ 45 độ C cho tới 49,5 độ C, mà cái đó là không phải feels like nha, mà là thực sự là nóng cỡ mức đó. Nhiệt độ forecast là từ 45 cho tới 50 độ C, mà nếu như mà nó forecast như vậy tức là feels like nó còn cao hơn nữa, nó còn cỡ khoảng 55 độ C gì đó. Thì rất là tội nghiệp những người bên đó, đã nắng nóng chịu không nổi rồi còn bị cái vụ cháy rừng nữa. Thì đã có rất là nhiều nhà và building, những cái clinic đã bị tàn phá. Một cái chuyện rất là kỳ lạ vào đợt này á, tức là bình thường á, nếu như mà chính phủ người ta cần sơ tán người dân, người ta sẽ gửi một cái text alert, tức là nó cứ beep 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 giống như là cái tiếng đồng hồ báo thức của mình vậy đó, và thông báo là mọi người phải sơ tán, mọi người phải di tán vì một lý do nào đó. Nhưng mà đợt này á, thì theo như mình đọc báo thì mọi người nói là không có một cái text, không có một cái thông báo gì của chính phủ cả. Mà không hiểu sao là đợt này thì cảnh sát họ phải đi đến từng hộ dân mà họ kêu người dân người ta phải sơ tán đi. Có lẽ là do cái sự việc này nó xảy ra gấp quá mà họ không kịp gửi cái alert đó. Tại vì từ cái lúc mà cái vụ cháy đầu tiên xảy ra và nó bắt đầu nó lan ra là mọi người chỉ có 10 phút để sơ tán thôi. 10 phút để sơ tán, và rất là nhiều người ta chỉ có thể mang những cái vật dụng gọi là quan trọng nhất đi với họ. Thậm chí là có những người ta chỉ có kịp mang chó mang mèo của họ đi và họ chạy. Và có rất là nhiều người ta lên cái news, người ta chia sẻ là họ phải bỏ lại một chú chó hay là con mèo của họ, thì nghe rất là buồn. Và có những người thì hiện tại vẫn còn đang mất tích và không biết là tình hình của họ như thế nào. Thì may mắn là theo như những cái thông báo ở trên các tin tức thì so far là không có ai bị mất mạng, nhưng mà đã có rất là nhiều người bị thương. Sau cái vụ cháy đó thì mình không biết là tình hình có người nào chết hay không thì mình không rõ, mình không thấy tin tức báo lên. Nhưng mà trong cái đợt heat wave đó thì đã có người chết. Giống như các nhà ở đây không phải là nhà nào cũng có air condition, có máy lạnh, không phải là nhà nào cũng có quạt. Nhà mình không có quạt, nhà mình không có máy lạnh. Ôi mẹ ơi, nó chưa bao giờ mà nó nóng dã man như vậy. Lần đầu tiên trong đời mình sống ở Canada mà mình cảm giác trong là trời ơi, cái nóng này mình không thể chịu được. Kiểu mình lúc nào mình cũng tự tin là nóng cỡ nào tụi bay nóng chứ tao không nóng. Nhưng mà không thể tin được là cái đợt nóng này nó quá kinh khủng. Nó nóng mà kiểu như mình không thở được luôn á. Mà các bạn nghĩ trong cái mùa Covid này mình còn phải đeo khẩu trang nữa, làm sao mà chịu được. Cái hôm mà đợt nóng mà cái ngày nóng thứ hai á, cái ngày nóng mà không thể chịu được nhất á, là cái hôm đó mình còn phải làm overtime, tức là mình phải làm 10 tiếng. Mà 10 tiếng bị, thứ nhất á, là khách sạn là full phòng hết, tại vì chỉ có trong khách sạn hoặc là trong mall người ta mới có máy lạnh thôi. Thì người dân bắt đầu, những người mà người ta không có máy lạnh và người ta không thể ngủ được buổi tối á, là người ta phải đi kiếm khách sạn người ta ở. Khách sạn mình full phòng, cái thứ nhất là full phòng, cái thứ hai là nó gây ra một cái sự xáo trộn trong cái cuộc sống đời thường của mọi người á. Nên là cái hôm đó mình phải làm overtime, mình vừa nóng, mình vừa không thở được mà mình vừa mệt nữa. Làm 10 tiếng mà các bạn nghĩ ở cái quầy lễ tân của mình có khoảng 5 cái điện thoại, là 5 cái điện thoại nó reo liên tục trong 10 tiếng không ngừng nghỉ.
Cảm giác may quá cái ngày đó nó qua rồi. Đọc sơ sơ tin tức thì có khoảng cỡ 10 người, 10 người là người ta mất mạng. Không rõ là ở đâu nhưng mà toàn khu vực Canada là trong cái đợt heatwave đó có khoảng 10 người người ta mất mạng. Các bạn nghĩ nóng tới cái mức mà người ta phải mất mạng luôn, là các bạn hiểu nó nóng cỡ nào. Mà mình có một con ong nó đang bay xung quanh mình. Ông ơi hãy bay đi. Chị ong no, chị bay đi đâu, bay đi. Nó đang bay xung quanh mình. No, don't come here, go away. Chắc lát nữa nó sẽ bay vòng vòng đây, các bạn sẽ thấy. Và quay lại cái đợt vụ cháy rừng ở Lytton thì hiện tại cảnh sát vẫn nói là họ đang investigate, tức là họ đang điều tra. Mọi người nghi ngờ là do một cái nguyên nhân là xảy ra là bởi con người, chứ không phải là do một cháy rừng tự nhiên. Và hiện tại để mà tránh cái tình trạng đó xảy ra thì các lực lượng lực lượng cảnh sát và những cái nhà dự báo thời tiết hoặc là những người mà làm trong chính phủ, họ vẫn đang gửi những cái evacuation order, là những cái lệnh sơ tán để những người mà ở cái khu vực xung quanh đó họ có thể sơ tán kịp thời. Cái đợt mà cháy rừng ở Lytton á, là cái đợt cháy rừng mà nó gây ra thiệt hại nhiều nhất, nên là báo chí người ta nhìn thấy nhiều. Nhưng mà bên cạnh những cái vụ cháy đó có những cái vụ cháy nhỏ khác nữa, nên là nguyên nhân chính mình nghĩ vẫn là do cái thiên tai tự nhiên. Mình vẫn đang chờ cảnh sát họ điều tra, và khi mà có kết quả chính xác thì có lẽ là mình sẽ chia sẻ với các bạn sau. Cái thông tin thứ hai mà mình muốn chia sẻ với các bạn là một thông tin rất là vui. Trong tháng 6 vừa rồi thì đã có rất là nhiều người nhận được thông báo họ là công dân của Canada hoặc là thường trú nhân của Canada, và mình là một trong số đó. Yay! Thì rất là vui là khi mà nhận được thông báo thì mình cảm giác giống như là gánh nặng đã được gỡ ra. Đối với cái immigration ở Canada, lúc nào họ cũng giống như là họ có một cái plan. Trong đầu tháng 4 lẽ ra là cái target của họ là hơn 400.000 người nhập cư, nhưng mà cuối cùng là do Covid và mọi thứ xảy ra nên là cái plan nó bị gián đoạn. Và vào đầu tháng này, vào 4 tháng đầu năm của năm 2021 thì chỉ có khoảng tầm hơn 70.000 người nhập cư thôi. Nhưng mà trong cái đợt vừa rồi thì sau cái đợt tháng 6 này thì mình nghĩ là chắc chắn cái con số này nó sẽ lên tới hơn 100.000, và mình là một trong số 100.000 đó. Yeah. Và theo như cái plan của họ, theo như cái chính sách nhập cư của họ, thì cái target của họ mỗi tháng là nó lên tới 35.000 người. Mỗi tháng, các bạn cứ nghĩ mỗi tháng họ cần 35.000 người nhập cư mới. Nếu như các bạn có ý định qua Canada định cư thì các bạn hãy đi nhanh lên, tại vì nhập cư ở Canada hiện tại rất là dễ. Đối với bạn nào mà cũng đang lấn cấn, mình không biết mình có nên đi hay không, mình khuyên một câu thật lòng luôn. Cái hồi mà mình đi á, là lúc trong đầu mình á, mình cũng có một giây suy nghĩ là không biết mình có nên đi hay không, nhưng mà no, phải ngắt cái suy nghĩ đó liền, phải đi liền. Và khi mà cái cơ hội nó đến mình phải nắm liền. Nếu như mà bây giờ các bạn không đi á, thì khoảng 3 tới 5 năm sau mình nghĩ là Canada nó sẽ không khác gì so với những cái nước khác trong cái khu vực G7. Tức là bây giờ nước nào người ta cũng siết chặt nhập cư, tại vì người ta đủ dân rồi, người ta đâu cần thêm nữa. Và Canada chỉ là một trong số những nước hiếm hoi còn sót lại. Theo như mình biết là có một bạn của mình, là một người mà mình biết không thân lắm, nhưng mà một người mình biết thì chỉ mất có 2 tháng là họ đã có thông báo là họ là thường trú nhân rồi. Rồi có một anh là làm ở trong khách sạn, thì anh chỉ mất khoảng 7 tháng 7 tháng để mà có thông báo là họ được trở thành thường trú nhân. Và ngoài ra thì có một cái thông tin khá là vui nữa. Đợt vừa rồi thì chính phủ Canada đã chuyển tất cả những cái hồ sơ mà thay vì phải verify, tức là phải xác minh ở ngoài đời thực. Thí dụ như là mình, thay vì là mình phải đi đến tận đi qua Vancouver và mình chứng thực, mình xác minh là mình đang ở đây, mình đi phỏng vấn. Vì Covid-19 nên là mọi thứ nó đã được chuyển lên online hết. Và thay vì là mình đi ra ngoài, mình chỉ cần click một cái là mình ok, tôi xác nhận là tôi đang sống và làm việc ở Canada, tôi xác nhận là tôi đang sống ở đất nước này, tôi xác nhận là tất cả những cái thông tin mà tôi khai báo là đúng sự thật, và tôi sẽ chịu trách nhiệm với những cái lời khai của mình. Và sau đó là mình đăng cái hình của mình lên và mình gửi qua cái hệ thống của họ. Thế là xong. Cực kỳ đơn giản và cực kỳ nhanh. Mình không cần phải tốn chi phí, mình cũng không cần phải tốn thời gian là mình phải đi tuốt qua bên Vancouver để mà làm những cái chuyện đó. Thì rất là lợi cái phần đó. Và mình nghĩ là tất cả những bạn mà
đang hồ sơ đang quá trình xử lý thì cũng sẽ có cái trải nghiệm giống như mình. Thế nên là mình chúc các bạn may mắn. Những người mà đã nộp hồ sơ rồi, mong là các bạn sẽ sớm có những cái thông tin vui. Mọi người ơi, gửi hồ sơ nhanh lên và welcome to Canada. Ta-da! Ok, các bạn hãy follow kênh của mình để mà biết thêm nhiều thông tin, và mình chúc các bạn một ngày vui vẻ.